Xin chào Viettel. Already for Viettel Marathon. Yes. Tôi yêu Việt Nam. Cung đường Viettel Marathon rất là đẹp, thoáng đường và cũng không phải có đường lặp lại, nên được đi ngắm phố phường Hà Nội coi như là rất là phấn khởi, sốc lòng. Tôi mong chờ Viettel Marathon 2025. Tôi sẽ nghĩ sức cho giải Marathon Viettel Hà Nội. Yeah, tôi đã sẵn sàng. Cố lên Viettel, cố lên. Cảm ơn
Viettel Marathon 2024. Tôi yêu Việt Nam, yeah!